Dẫn tiếng Anh là John nha. I'm so glad you made time to see me. How's life? Tell me how's your family? I haven't seen them in a while. Ghê chưa? You've been good, busier than ever. With small talk, work and the weather. You got is up and I know why. Cause the last time you saw me still burn in the back of your mind. You gave me roses and I let them here to die. So this is me swallowing my pride, standing in front of you saying I'm sorry for that. Nah, tao mệt quá luôn á, khúc cao quần què tao á. Back to December all the time. Em nói tao đã nói đi. Em im em. And I go back to December, turn around and make it alright. Back to nín thở. Go back to nín thở all the time. Tao nín thở thật sự. Rồi chấm điểm đi, bài này bao nhiêu? Nói đi, bài này bao nhiêu? Thật sự rất muốn biết. Happy đi 2. Bye bye. Ngủ đi Nhi. 9 điểm. 9 trên bao nhiêu? Má 5 điểm. Trời đất ơi, Slay 2 âm điểm. She âm điểm. Nhưng mà She có 169 người đang ngồi nghe. Nói đi. Sáng rồi thì nói đi kêu. 9 điểm chill, Slay. Rồi, bây giờ mình hát cái gì? Thật sự. Hát High School Musical hả? Bớt có thách thức. High School Musical. Đâu rồi? Chết. Trời ơi, chết rồi, chào ngược dễ dài rồi, chết rồi. Sữa uống lên men TH trụ dần hết probiotic về 8 tỷ lệ khuẩn, hỗ trợ tăng cường đề kháng. Đây là lý do. Mắc. Má, thật sợ. Em tưởng giọng hai có phát không hề luôn em. Chị thật sự hai không hiểu luôn Út. Hát California bài gì vậy chị? Búng tay nín thở rồi đó đi. Sharpay nhập đó. Oh Money hả bài gì trời? Oh Money hả? Tao biết bài này không? Có hả ta? Hồi nào ta? Rồi. Ê, hay kem chinh quả đạn. Phải nói là 4 chữ. Hashtag kem chinh. Hashtag kem chinh. Hai sinh năm mấy? Sinh 97. Spy Girl đi bạn. Trời chết mấy đứa rồi. Chứ má nói trúng cái chỗ ngứa của hai rồi. Trời sao tao quậy quá vậy, tao mệt ghê luôn. Chắc ngày mai tao sẽ nghỉ. Có thể là ngày mai tao sẽ ngủ tới 12 giờ đêm. So tell me what you want, what you really, really want. I tell you what you want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I really wanna, really zig. You want my future, forget my past.
me, better make it fast. No, don't go wasting my precious time. Get your act together, we could be just fine. I'll tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I wanna, really, really wanna zig a zig. Với mệt ghê, với mệt thiệt. Xin kéo Thanh Quảng. Má, quên bản gốc thật sự. Có thể nó hát bài điềm điềm không? Kỹ thuật đớ chứ. Kỹ thuật giật hơi á. Techno á, nói đi. Techno. Âm đồ thứ. Hát no scrub. Không có dãy nhiều hết á. Gãy chuỗi. Thật sự, nhiều năng lượng không hiểu tại sao luôn á. Trời, tao không biết truyền nhân ở đâu mà má nạp cho tao năng lượng. Tao nói full option, full chức năng. Sao hay chạy đua với lời You belong with me mà nhẹ. Tao nói cái khúc mà You belong with me là bể kiến. Tao nói thiệt, cao bể kiến. Love You 3000 không biết hát thật sự luôn á. Hai indie lắm. Hai indie lắm mấy cái bài mà nổi hai ngựa, hai chảnh. Trời ơi, tích thể hiện ra tao biết mi ghê.